Vâng, đây chính là eo biển Hormuz. Eo biển Hormuz nối vịnh Ba Tư với biển Ả Rập và giải nước này là nơi gần 1/5 lượng dầu của cả thế giới phải đi qua mỗi ngày. Vấn đề không chỉ nằm ở chỗ eo biển Hormuz quan trọng mà nó nằm ở việc eo biển này cực kỳ mong manh, hẹp, luồng tàu đi qua bị bó lại thành những hành lang rất nhỏ, hai bên bờ là đá và núi. Điều đó khiến việc kiểm soát, đe dọa hay thậm chí chỉ cần răn đe cũng đủ khiến cả dòng chảy năng lượng toàn cầu chao đảo. Iran đã làm được điều đó và giờ khi eo biển Hormuz được khơi thông, giá dầu thế giới sẽ ra sao, Việt Nam sẽ được hưởng lợi như thế nào? Trước hết, hãy nói về giá dầu thứ gắn liền với eo biển Hormuz. Trong thế giới dầu mỏ thì giá dầu có một điều thú vị, đó là nó không chờ sự kiện xảy ra mà giá dầu sẽ chạy theo nỗi sợ về sự kiện. Khi eo biển Hormuz chưa bị khóa mà mới chỉ có nguy cơ bị khóa, thị trường đã không đợi được đến lúc đó rồi mà giá dầu đã tăng. Nó tăng ngay lập tức bởi vì ai cũng nghĩ rằng nếu không mua ngay thì sẽ đắt hơn. Đó là một tâm lý rất quen thuộc. Giống như khi bạn nghe tin siêu thị sắp hết hàng, dù nhà vẫn còn đồ, bạn vẫn lao ra ngoài để mà mua thêm. Thị trường dầu cũng vậy, chỉ khác là quy mô của nó là hàng chục triệu thùng mỗi ngày. Vì vậy khi có tin eo biển Hormuz được mở lại, điều đầu tiên thay đổi không phải là lượng dầu mà là tâm lý. Nỗi sợ sẽ giảm xuống và khi nỗi sợ giảm xuống, giá dầu chắc chắn cũng sẽ giảm theo. Có những thời điểm chỉ cần một tuyên bố chính trị, giá dầu có thể giảm vài đô la Mỹ mỗi thùng chỉ trong vài giờ. Giờ eo biển mở lại thì tình hình sẽ như thế nào? Khi eo biển Hormuz được mở lại sau căng thẳng, điều đầu tiên xảy ra không phải là bình thường ngay lập tức mà là một cảnh tượng giống như mở cửa đập. Hàng chục, thậm chí là hàng trăm con tàu dầu đã sẵn sàng chờ ở hai đầu eo biển, phía trong vịnh Ba Tư và phía ngoài biển Ả Rập, bắt đầu di chuyển gần như cùng lúc. Bình thường mỗi ngày sẽ có khoảng từ 80 cho đến 100 tàu dầu lớn nhỏ đi qua eo biển Hormuz. Nhưng sau một thời gian bị gián đoạn, con số này đã tăng vọt. Và không chỉ có tàu mới mà còn cả những tàu cũ, những tàu tồn kho đang đợi được giải phóng. Những con tàu mắc kẹt bên trong vịnh Ba Tư chính là nhóm nóng ruột nhất. Chúng đã được bơm đầy dầu từ các cảng như là Ras Tanura hay là Basra nhưng không thể rời đi. Khi đã có tín hiệu an toàn bây giờ rồi, chúng sẽ được ưu tiên rời cảng trước. Tuy nhiên không phải cứ muốn đi là đi. Các tàu phải xếp hàng theo lịch điều phối, di chuyển theo hành lang hẹp chỉ vài km mỗi chiều và thường được hộ tống hoặc giám sát chặt chẽ để tránh va chạm. Tốc độ di chuyển cũng bị hạn chế nên dù mở lại, cảnh ùn tắc ngay trên biển vẫn có thể kéo dài vài ngày. Ở phía bên ngoài của eo biển cũng có một nhóm tàu khác đang chờ cơ hội đi vào. Đây là những tàu đến từ châu Á hoặc châu Âu, dự định vào vùng vịnh để lấy hàng nhưng phải đợi ngoài khơi vì rủi ro. Khi Hormuz mở lại, họ bắt đầu tiến vào nhưng cũng phải tuân theo thứ tự. Điều thú vị là hai dòng tàu này, một dòng đi ra, một dòng đi vào, giống như hai làn xe trên một con đường rất hẹp, nơi mà chỉ cần có một sự cố nho nhỏ cũng có thể gây ùn tắc dây chuyền. Song song với đó là làn sóng tàu mới bắt đầu khởi hành. Khi thị trường bắt đầu nhận thấy cái tuyến đường kia nó đã được khơi thông rồi thì các công ty vận tải lập tức điều tàu quay lại khai thác. Ví dụ Việt Nam thấy là eo biển Hormuz đã được khơi thông rồi thì bây giờ tàu bắt đầu đi từ Việt Nam. Có những con tàu kiểu như vậy. Những hợp đồng bị hoãn trước đó sẽ được kích hoạt trở lại. Điều này tạo ra một làn sóng mới, không phải do những con tàu bị tắc nghẽn ở đây mà là những con tàu mới tham gia vào dòng chảy. Chính sự kết hợp của ba nhóm này, nhóm ở trong vịnh, nhóm ngoài vịnh và nhóm chuẩn bị tham gia dòng chảy, khiến lưu lượng qua Hormuz trong những ngày đầu mở lại thường cao hơn bình thường trước khi dần ổn định. Nhưng phải mất khoảng 1 đến 2 tuần thì mọi thứ mới thực sự trơn tru. Hàng tồn được giải phóng, tàu quay trở lại lịch trình quen thuộc và dòng chảy dầu mỏ trở về trạng thái bình thường. Nhìn từ xa đó chỉ là những chấm nhỏ di chuyển ở trên biển, nhưng thực chất đó là hàng chục triệu thùng dầu đang được giải cứu. Và phía sau mỗi con tàu là cả một nền kinh tế đang chờ đợi được tiếp nhiên liệu. Khi eo biển Hormuz bị gián đoạn, chúng ta đã biết câu chuyện không chỉ là giá mà cả một hệ thống phía sau. Và khi eo biển được khơi thông, mọi thứ sẽ quay trở lại, nhưng không có chuyện mở một cái là chạy được ngay. Bởi vì những con tàu làm gì có tàu nào có thể lập tức xuất hiện đúng lúc, đúng chỗ, đúng thời điểm. Chúng đâu phải di chuyển với tốc độ ánh sáng. Chúng vẫn cần vài ngày để quay trở lại hành trình, vài ngày nữa để bốc rỡ, rồi thêm thời gian dầu thực sự đến các nhà máy lọc dầu ở phương xa, như ở châu Á chẳng hạn. Thông thường sẽ phải mất khoảng 1 tuần để dòng chảy bắt đầu ổn định và khoảng 2 tuần để thị trường thực sự cân bằng lại cung cầu. Nghĩa là ngay cả khi eo biển Hormuz đã mở, tác động kinh tế vẫn đến chậm hơn so với phản ứng của giá dầu trên thị trường. Đây là một điểm rất quan trọng bởi vì nó giải thích vì sao giá dầu có thể giảm ngay nhưng đời sống thực sự lại chưa thay đổi một cách đáng kinh ngạc ngay lập tức.
Giá dầu thì chúng ta đang nói đến là dầu ở trong những cái thùng, và những cái thùng đó thì chưa phải là xăng chúng ta đổ ngay vào xe của mình. Hãy xem ở Việt Nam sẽ như thế nào. Eo biển Hormuz được khơi thông thì giá dầu thô có thể giảm từ 5 đến 15 đô la Mỹ mỗi thùng, cũng tùy vào mức độ căng thẳng trước đó đến đâu. Nhưng điều quan trọng không nằm ở con số này mà nằm ở việc chúng ta phải quy đổi cái giá dầu thô sang giá xăng. Giá xăng mới là cái giá mà chúng ta nhận được, tức là cái giá của cái xăng đổ vào trong cái bình của chúng ta ấy, ở ô tô hoặc ở xe máy. Thông thường nếu các bạn xem tin thời sự, các bạn sẽ thấy như thế này. Cái giá dầu thô cứ giảm khoảng 10 đô la Mỹ mỗi thùng thì giá xăng có thể giảm tương đương từ 1.500 đồng cho đến 2.500 đồng mỗi lít. Nghĩa là trong một kịch bản thuận lợi, người dân hoàn toàn có thể thấy giá xăng giảm xuống vài nghìn đồng nữa. Vài nghìn đồng nghe thì có vẻ không lớn, nhưng mà thực sự nó rất là quan trọng đấy. Chúng ta cứ đổ đầy bình cái xe máy đi. Ngày xưa có những cái xe đổ chưa đến 100.000, bây giờ vọt hơn 100.000 rồi. Mỗi lần đổ cũng tiết kiệm được mấy chục nghìn. Nhỏ với một cá nhân, nhưng nếu cá nhân nhân lên hàng chục triệu con người, con số sẽ thành hàng nghìn tỷ đồng được giữ lại trong nền kinh tế. Và đấy là mới chỉ nói đến xe máy, còn ô tô thì đổ là cảm nhận được ngay. Nó chênh lệch nhau đến vài trăm nghìn. Và chúng ta cũng phải hiểu rằng ở Việt Nam ấy, cái giá xăng mà bạn trả mỗi lần không chỉ đơn giản là giá dầu thô ngoài thế giới. Không phải tự nhiên cái thùng dầu đấy nó biến thành xăng, mà là tổng hợp của nhiều cái phần chi phí chồng lên nhau. Phần lớn giá xăng chúng ta trả vẫn liên quan đến giá dầu của thế giới, tức là nguyên liệu đầu vào. Nhưng sau khi dầu được nhập về, lọc thành xăng rồi vận chuyển ra thị trường, thì trong quá trình đó nó còn phải gánh thêm hàng loạt những khoản khác, ví dụ như là thuế nhập khẩu, thuế tiêu thụ đặc biệt và thuế giá trị gia tăng. Ngoài ra còn có một yếu tố rất đặc thù ở Việt Nam được gọi là quỹ bình ổn giá. Quỹ này hoạt động giống như một bộ giảm sóc. Khi mà giá dầu thế giới tăng quá nhanh thì nhà nước có thể dùng quỹ này để kìm giá xăng ở trong nước lại, tránh tăng sốc. Còn khi giá dầu giảm có thể được trích ngược lại để bổ sung vào quỹ. Và hiệu ứng sẽ không chỉ dừng lại ở cây xăng mà chúng ta đổ xăng đâu. Khi xăng rẻ hơn, chi phí vận chuyển sẽ giảm xuống. Xe tải, tàu hàng, tàu container, tất cả đều tiêu thụ nhiên liệu, nên khi giá xăng dầu giảm, giá vận chuyển cũng có xu hướng giảm theo. Từ đó kéo theo hàng hóa cũng không bị áp lực cao nữa. Một bó rau, một thùng hàng, một cân gạo, một chuyến ship, tất cả đều ít nhiều chịu ảnh hưởng từ giá xăng. Đó là lý do vì sao giá xăng được gọi là giá của mọi loại giá. Nhưng câu hỏi được đặt ra là liệu giá của các mặt hàng kia có giảm theo giá xăng hay không? Rõ ràng chúng ta thấy rằng Việt Nam dù không nằm gần eo biển Hormuz nhưng lại nằm trong dòng chảy của nền kinh tế toàn cầu. Và trong câu chuyện xăng dầu, chúng ta gần như không thể đứng ngoài. Dù các nhà máy lọc dầu như là nhà máy lọc dầu Nghi Sơn hay nhà máy lọc dầu Dung Quất của Việt Nam đã hoạt động và hoạt động rất cố gắng, hoạt động hết cả công suất, thì Việt Nam vẫn phải nhập dầu thô và một phần xăng dầu thành phẩm từ thị trường quốc tế. Điều đó đồng nghĩa với việc giá xăng trong nước vẫn gắn rất chặt với giá dầu của thế giới. Khi eo biển Hormuz được khơi thông và giá dầu thế giới giảm, Việt Nam sẽ được hưởng lợi theo nhiều lớp. Người dân bớt chi phí đi lại, đặc biệt ở một quốc gia có hàng chục triệu xe máy, một cường quốc xe máy như Việt Nam. Doanh nghiệp vận tải từ xe tải đường dài đến giao hàng nội đô cũng giảm áp lực chi phí. Các ngành sản xuất như là nông nghiệp, công nghiệp, xây dựng cũng nhẹ nhàng đầu vào, rẻ hơn. Và quan trọng nhất, lạm phát được hạ nhiệt giúp nền kinh tế ổn định hơn. Nhưng không phải câu chuyện nào cũng chỉ có màu hồng thôi, và câu chuyện của eo biển Hormuz thì cũng vậy. Nếu eo biển Hormuz một ngày nào đó lại căng thẳng, mọi thứ sẽ đảo chiều rất nhanh. Giá dầu bật tăng, giá xăng trong nước cũng tăng theo. Khi đó, chi phí sinh hoạt lại tăng, doanh nghiệp lại chịu áp lực và toàn bộ nền kinh tế lại phải gồng lên để thích nghi. Việt Nam chúng ta ở một vị thế rất là đặc trưng, không kiểm soát được điểm nóng nhưng lại chịu tác động gần như ngay lập tức từ điểm nóng đó, mà điểm nóng chúng ta đang nói đến là eo biển Hormuz. Và đây mới là điều quan trọng nhất. Vấn đề không nằm ở việc giá xăng giảm bao nhiêu mà nằm ở việc giảm được bao lâu. Eo biển Hormuz không tự nhiên mà mở. Nó mở ra nhờ những thỏa thuận mang tính tạm thời. Ví dụ các lệnh ngừng bắn ngắn hạn. Điều đó khiến thị trường luôn ở trong trạng thái nửa tin nửa ngờ. Bây giờ mở đến lúc nào thì đóng lại nhỉ? Bởi vì đây chỉ là những lệnh ngừng bắn ngắn hạn mà thôi. Những cái nhà giao dịch, các công ty dầu khí, các chính phủ đều đang tự hỏi điều gì sẽ xảy ra sau 2 tuần ngừng bắn này. Liệu căng thẳng có quay trở lại hay không? Và nếu có, eo biển Hormuz có bị đe dọa một lần nữa hay không? Khi những câu hỏi đó còn chưa có lời giải, giá dầu sẽ rất khó giảm sâu và ổn định lâu dài. Vì vậy, với chúng ta, những người tiêu dùng thì chúng ta có thể thấy giá xăng giảm trong thời gian ngắn hạn, nhưng về dài hạn, mọi thứ vẫn phụ thuộc vào eo biển Hormuz tiếp tục mở hay tiếp tục đóng. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Và nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào, tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành.
cùng Hải Thanh Story. Đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.